Và ta xin chào ngàn ngào gặp lại mai sau, thương nhớ nhau lắm ngập ngừng không muốn rời. Vô vai xin bình an ở phía trước, cho dù nhiều chông gai kiên cường lên, dẫu mọi chuyện cũng sẽ vượt qua. Dẫu hai phương trời dù nghìn trùng dù xa xôi, tôi vẫn luôn hướng tới phía chân trời. Cảm ơn bạn người luôn sát cánh, âm thầm dõi nhìn theo, tay nắm chặt gật đầu cười, tin khắc ghi mãi như ngày hôm qua. Phá thai xin chào ngày ngầu gặp lại mai sau, thương nhớ nhau lắm ngâm ngưng không muốn rời. Vô vai xin bình an ở phía trước, cho dù như trong gai kiên cường lên, dẫu mọi chuyện cũng sẽ vượt qua mãi như ngày hôm qua.